Tập 30. Tính đến hôm nay, lực lượng vũ trang của Đảng Cộng sản ở hậu phương địch đã phát triển lên đến bao nhiêu người rồi? Chắc khoảng 5 vạn. 500.000 người. 500.000 à? Thật sự có 500.000 người sao? Thật không thể tin được, phu nhân. Quỹ viên trưởng chỉ là lo lắng cho tương lai, lo lắng cho Đảng Cộng sản, lo lắng. Những gì tôi vừa nói với anh đừng nói cho ai nhé. Vẫn là nói về công việc sắp tới của anh đi. Toàn bộ trung đội quốc tế số 14 của tôi, tất cả phi công, tất cả máy bay đều đã bị tiêu diệt trong những trận chiến trước. Một chiếc phao cũng không giữ nổi. Đôi khi, tôi thường xuyên mơ thấy những giấc mơ đáng sợ. Tất cả mọi người đều la hét, khắp nơi đều là máu. Đâu đâu cũng là khói lửa. Tôi bỗng nhiên nhận ra bản thân thật yếu đuối. Xem ra chúng ta đều đã đến cảnh giới cô độc giống nhau rồi. Claire, anh đã từng thấy nhện văn tơ chưa? Nhện mất mạng nhện, không bao giờ nản lòng, cũng không biết mệt mỏi. Lần này đến lần khác không ngừng dệt, không bao giờ than vãn. Đừng nản lòng, Claire. Bắt đầu lại từ đầu. Tôi đã sắp xếp cho anh một nơi để đi rồi. Trường hàng không Cung Minh. Chúng tôi rất cần những phi công dày dặn kinh nghiệm, đủ năng lực. Anh hãy làm công việc này giúp chúng tôi huấn luyện họ. Tránh ra một chút. Tôi đến trước, đừng có chen lấn, tránh ra làm ơn cho qua. Mau lái xe của anh đi chỗ khác. Có nghe thấy không, tôi đến trước. Trong giới chấp bu của quốc dân đảng đã có người bí mật đàm phán với quân Nhật. Đàm phán là những ai? Cô ở cấp cao của quân mà không nghe gì à? Tôi có nghe nói Quốc hội đã thông qua một nghị quyết chỉ có 11 chữ. Địch chưa ra khỏi lãnh thổ mà chủ trương nghị hòa, tức là Hán Giang. Vậy là rõ rồi. Xác nhận từ mặt trái. Đúng là có người đang cố gắng làm trái lòng dân. Nhưng mà lúc này chủ trương nghị hòa. Không nói người khác, những quân nhân không quân mà tôi tiếp xúc cũng không có ai đồng ý. Xét cho cùng máu đâu phải là nước ai nói không phải. Nhưng địa vị thống trị của họ càng ngày càng yếu. Họ bỗng nhiên phát hiện ra Đảng Cộng sản ở nông thôn hậu phương địch càng ngày càng lớn. Nhưng mà đó cũng là do chiến đấu mà có. Nếu không có sự kiềm chế của 8 lộ quân và Tân Tứ quân, trận chiến này chắc chắn sẽ thua. Nhưng mà họ lại không nghĩ như vậy. Họ cho rằng Đảng Cộng sản đã lợi dụng lúc để sơ hở. Họ luôn chọn sai kẻ thù. Sao không tự tìm thấy nguyên nhân ở bản thân Hân Lam? Tôi đoán sau khi rút lui về Trùng Khánh, môi trường của cô sẽ càng thêm khắc nghiệt. Cô phải học cách bảo vệ bản thân, có biết chưa? Mẹ ơi, con mệt quá không muốn đi nữa. Ráng thêm một chút, đến chỗ kia rồi nghỉ có được không? Con đi không nổi, không muốn đi nữa. Mọi người giúp tôi một chút nào, mẹ cõng con.
Đi nhanh lên, máy bay tới rồi, chạy nhanh lên. Tôi đi không nổi nữa, chúng ta nghỉ ngơi một lát đi. Chỗ này đều như vậy, tôi tìm cho cô một chỗ. Bên này toàn là người không có chỗ. Đi thêm một đoạn xem được. Chị Tuyến Phân, chị Tuyến Phân. Chỗ đó cũng không được, trong phòng toàn là người. Vậy phải làm sao à? Nếu như thật sự không được thì cứ ở tạm góc tường này. Người lớn chịu được, trẻ con làm sao mà chịu. Đúng, nó cũng phải. Tiếng đàn này sao nghe quen vậy? Tuyến Phân, chị nghe xem có phải Lưu Nghị Phu không? Nghe giống lắm. Nghe giống lắm ở đằng kia. Mọi người chờ ở đây, tôi qua đó xem sao được rồi, cô cứ đi đi. Trịnh phu nhân, Tiểu Lưu. Chào Trịnh phu nhân. Xin chào mọi người, tốt quá rồi, đúng là mấy cậu. Đừng vội, có chừng bỏng có ngon không? Trịnh phu nhân, Tiểu Lưu. Sắp đi rồi, đến chào tạm biệt mọi người. Nhanh như vậy à dân? Có thời gian quy định cho nên phải nhanh chóng. Bây giờ đã là quân nhân rồi. Lát hẳn mở ra. Trịnh phu nhân, mấy tờ tiền này là trợ cấp của trường hàng không? Mua cho con chút đồ ăn đồ mặc. Là người kế tục của không quân, tôi tha thiết mong cô tin tưởng vào tương lai, tin tưởng vào những gì mọi người đã bỏ ra, cũng như tin tưởng rằng sự xinh đẹp và lương thiện của cô chắc chắn sẽ tìm thấy hy vọng trong tương lai. Tôi để lại địa chỉ ở trường hàng không Cung Minh. Nếu có gì liên lạc sau nhé. Ký tên Lưu Nghị Phu. Nhớ kỹ đi vậy nha. Báo cáo Vân Thiên, nào mau ngồi đi. Thế nào, theo tôi tới đây có quen không? Cũng tạm, ngồi đi. Hầm trú ẩn ở núi Hoàng Sơn sắp hoàn thành rồi chứ. Đã xây xong phần máy, đang lắp đặt thiết bị thông gió. Chắc chắn không được sơ suất. Mấy hôm nữa ủy viên trưởng sẽ vào ở trong dinh thự. Vân Thiên à, theo tôi tới đây. Làm khó anh rồi. Trước đây anh ở trên trời, người ta ở dưới đất. Bây giờ anh ở dưới đất, người ta thì lên trời. Tư lệnh, mấy hôm nay tôi cứ loanh quanh ở thành phố này, phát hiện hệ thống phòng không của chúng ta đúng là quá yếu. Nếu không cải thiện, tôi nghĩ có lẽ ngay cả đợt tấn công đầu tiên cũng không chịu được.
Phát hiện vấn đề gì ngài xem? Dân số ban đầu của khu vực nội thành là 27 vạn. Bây giờ đã lên 1 triệu, quá khủng khiếp. Thủ đô thời chiến nhân tài hội tụ. Văn hóa, giao thông, kinh tế, tài chánh, chính trị, y tế, ngành nào mà thiếu được. Cũng không cần tất cả mọi người đều phải sống trong thành phố. Ngài xem, giá nhà đất ở nội thành đã tăng gấp 10 mấy lần, vẫn cứ tranh nhau chui vào trong. Đúng đều thấy thủ đô an toàn nên mới chen chúc vào đây. Tứ Xuyên 4 bề là núi. Đường đến đất thục hiểm trở khó khăn hơn lên trời xanh. Tàu thuyền không vào được, xe tăng sẽ bị lật, an toàn sao? Trong mắt không quân chúng tôi, Tứ Xuyên chẳng khác gì những thành phố khác. Ngài xem công trình kiến trúc ở Trùng Khánh này. Phần lớn là kết cấu bằng tre gỗ. Một khi bị ném bom sẽ là lửa thiêu toàn thành. Hậu quả thật khó lường. Còn có rất nhiều khu thương mại. Khu dân cư vậy mà không có đường hầm phòng không? Chẳng lẽ họ không hiểu họ đang sống trên đống củi? Nói tôi nghe ý kiến của anh đi. Phải sơ tán dân cư trong ngoại ô. Ít nhất phải hơn 1/3. Còn khu nhậu chuột ở phía nam phải phá bỏ ngay lập tức. Khu thương mại, khu dân cư phải phá bỏ một phần nhà cửa. Dành ra đường hầm phòng không? Anh có nghĩ qua chưa? Những biện pháp này đều liên quan tới đời sống, quyền lợi của người dân. Sở chỉ huy phòng không của chúng ta chỉ là một cơ quan quân sự. Muốn sơ tán 1/3 dân cư, anh đã nghĩ qua chưa? 1/3 là gần 40 vạn để 40 vạn người đều đến nông thôn. Đừng nói là chức vụ nhàn hạ này của không làm được. E rằng ngay cả bộ trưởng hành chính của chúng ta cũng không thể làm. Vậy thì cần gì đến sở chỉ huy? Phòng không này của chúng ta chẳng lẽ chỉ là để cảnh giác báo động à? Vậy ý của anh là gì? Chúng ta phải tập trung quyền lực. Ví dụ như cảnh vệ cứu hỏa. Thôi được rồi, không cần nói nữa, tôi đã hiểu. Anh nghĩ qua chưa? Anh tập trung quyền lực, nhưng mà bao nhiêu người sẽ bẫy nghiệp? Bây giờ ai cũng sợ quyền lực trong tay của mình không đủ lớn. Anh thì hay rồi, còn muốn tập trung quyền lực vào tay của chúng ta. Nói dễ hơn làm. Lão Đỗ à, chúng ta đây là kẻ đến sao không bằng người đến trước. Khốn kiếp cái trùng thánh gì vậy? Ngay cả một cái đèn điện cũng không có. Lão Đỗ à, chào anh, nào giúp tôi một chút. Lưu gia bộ chỉ huy, đại đội ở đằng kia cẩn thận, dưới chân có phân đó. Tôi vừa dẫm phải đúng là xui xẻo. Tôi nói sao lại thối như vậy? Lưu gia anh đến rồi. Đây là nhà cũ của ai vậy? Lát nữa chúng ta thắp cho họ nén hương nhé. Đừng làm kinh động tới tổ tiên của họ. Anh nói xem sao chúng ta phải ở nơi như vậy? Đừng không biết đủ. Ở trong thành phố, ngay cả bộ trưởng cũng không có chỗ ở. Ở Nam Kinh, Ủy ban Hàng không thuê hẳn một tòa nhà lớn. Mà còn không đủ. Đến Trùng Khánh rồi chỉ thuê được một căn biệt thự nhỏ. Còn không lớn bằng chỗ này, anh phải biết đủ đi. Thời kỳ đặc biệt, mọi thứ phải đơn giản một chút, tiểu Quảng Đông. Tối nay chúng ta ăn cái gì? Cải thảo hầm thịt bò hộp. Còn gì nữa không? Còn thịt bò hộp hầm cải thảo. Chẳng phải giống nhau sao? Mỗi khi đến lúc này tôi lại nhớ Thiệu Bình. Nói về việc hầu hạ người khác, anh ta đúng là thiên tài. Anh ta đâu rồi? Đang trên đường đến. Đường bộ vào đất thục khó hơn lên trời mà. Phan Vũ Bản, tôi nói cho anh biết, đối với anh vật tư quan trọng nhất là săn máy bay và đạn dược hàng không. Vàng bạc châu báu có thể không cần, nhưng không quân không có xăng có đạn, tôi sẽ nhét anh vào thùng xăng đấy. Tư lệnh, nếu có thể đốt thì cũng được. Nhưng bây giờ thật sự không có nhiều ô tô như vậy. Mấy vạn tấn đồ đạc, chỉ có thể đi đường thủy mà lại không có tàu thủy. Phải dựa vào thuyền gỗ để kéo. Một chiếc thuyền phải có hơn 100 người đàn ông lực lưỡng bò ra để kéo. Vừa kéo vừa bò mấy 10 ngày hơn nghìn dặm. Từ Nghi Xương tới Trùng Khánh.
Còn có người phải đi xa hơn, bò qua Lư Câu bò qua Nghi Tân. Thật sự không còn cách nào. Không nhanh được đâu tư lệnh. Tôi biết chuyện này rất khó. Nếu không khó tôi tìm lão Phan Anh đến làm gì? Tôi biết lão Phan Anh có năng lực, có nhiều cách. Trận Nam Kinh, anh không phải cũng đã lập đại công sao? Nhưng mà anh cũng đừng ngủ quên trên chiến thắng như vậy. Nói một câu, bất kỳ ai sau này gây khó dễ cho không quân, thậm chí là muốn phát tài nhờ tai họa đất nước, anh cứ thay mặt tôi mà xử lý 1-2 tên. Tư lệnh nói miệng không bằng chứng. Anh viết cho tôi một cái lệnh. Có lệnh của anh, Phan Vụ Bản tôi mới dám xử lý 1-2 tên. Mao huynh à, từ xa đã nghe thấy anh mắng người. Đúng là học trò giỏi của Quỷ viên trưởng. Cái khác không học được. Chỉ học được mỗi cách mắng người của ông ta. Quỷ viên trưởng mắng anh mắng cấp dưới của anh. Anh bạn ở đây đúng là đứng bếp mới biết củi gạo đắt. Anh buông tay rồi. Không phải là giao hết cho tôi sao? Nào mời xuống uống trà. Hôm nay tôi đến đây là để nhận nhà. Tổng chỉ huy phòng không này của tôi phải dựa vào không quân chúng ta. Mấy anh đánh tốt, tôi mới có thể yên tâm mà ngủ ngon được. Anh bạn à, anh là người hiểu rõ nhất về cơ nghiệp này của chúng ta. Khó mà nói được. Mao huynh à, Trùng Khánh này là thành phố sương mù. Tôi đoán trước tháng 5 năm sau sẽ không có chuyện gì đâu. Anh và tôi còn nửa năm để chuẩn bị. Tự tin thì chúng ta không thiếu. Tuy chúng ta đã mất Vũ Hán Quảng Đông, nhưng mà trận chiến này vẫn đang tiếp diễn. Hơn nữa còn có thể kéo dài một thời gian. Nhưng vấn đề là quyết tâm của cấp trên. Anh không nghe thấy tin tức gì sao lại không nghe? Đó là chuyện của mấy tên chính trị gia. Anh và tôi là quân nhân, đừng có nhúng tay vào. Bổn phận của anh và tôi là kháng Nhật Vân. Tôi không nhúng tay vào. Nhưng mà tôi chỉ là hơi tức giận thôi. Đánh trận đến mức này rồi, chết nhiều người như vậy rồi, bây giờ lại xuất hiện cái gì gọi là chủ nghĩa hòa bình. Đây không phải là Hán Giang à? Nghe tôi nói này Mao huynh, những người này rất phức tạp. Nhưng mà chúng ta phải giữ vững một điều. Đi đại tiện cũng phải cách xa họ 8 trượng. Anh bạn, công việc mới cảm thấy như thế nào? Rất tốt. Tổng chỉ huy phòng không hiện tại là một chức vụ nhàn hạ. Không ai bắt bẻ anh đâu, rất tốt anh bạn. Đây không phải là tính cách của anh. Tuyệt đối không được lơ là với thực lực của Nhật Bản. Quyền kiểm soát không phận của Trùng Khánh chúng ta có thể mất bất cứ lúc nào. Một khi mất quyền kiểm soát không phận, ý nghĩa của bộ chỉ huy phòng không sẽ lớn hơn nhiều so với không quân. Tới chừng đó, sự an nguy của thủ đô cũng không phải nằm trong tay 6 quân, không phải nằm trong tay của không quân, mà là nằm trong tay của bộ chỉ huy phòng không. Mao huynh à, vẫn là anh nhìn xa trông rộng thấu đáo nhất. Nhưng mà xung quanh tôi hàng xóm láng giềng không ai nghĩ như vậy. Cứ coi anh là một cơ quan nhàn hạ. Cũng được, tôi cứ là một tiểu hòa thượng, ngày nào cũng gõ chuông báo động. Đừng vội anh bạn, chỉ cần bom rơi xuống, những kẻ ngu ngốc đó sẽ biết ngay. Cơ quan của anh rốt cuộc là cơ quan gì? Xin mời.
nghiêm. Tổng tham mưu bộ tư lệnh đến. Mời ngồi. Vừa xuống máy bay, tôi đã cảm thấy mình mắc sai lầm rồi. Tôi đã để áo khoác da trong phòng. Tôi cứ tưởng Nam Kinh ấm hơn Tokyo. Có ai trong số mấy anh có thể nói cho tôi biết tòa nhà lạnh lẽo này có lịch sử bao lâu rồi không? Không biết, chưa từng nghe nói qua. Báo cáo tham mưu trưởng không quá 15. Sao anh chắc vậy? Chính phủ quốc dân định đô ở Nam Kinh vào năm 27. Tòa nhà này được xây dựng sau khi định đô. Sao anh biết? Đây là trường quân sự trung ương. Tiền thân của nó là trường quân sự Hoàng Phố. Trường quân sự trung ương kế thừa truyền thống của Hoàng Phố. Tướng quân Morikawa từng là tổng chỉ huy ném bom Nam Kinh. Vì vậy, ông ta biết rất rõ mục tiêu mà ông ta ném bom. Vâng. Các vị, lần này tôi đến là muốn cùng tập đoàn Quân Hoa Trung các anh cùng nhau thảo luận về vấn đề ném bom chiến lược. Có một tình hình mới mà mọi người chưa nắm rõ. Công tác bí mật lâu dài của chúng ta đã đạt được một bước đột phá chưa từng có. Tôi có thể nói với quý vị, với lãnh đạo cấp cao của chính phủ quốc dân đã chia rẽ, chúng ta sẽ có đối tượng mới để nói chuyện. Mà đối tượng này có thể ngang tài ngang sức với Tưởng Giới Thạch. Pháo đài luôn sụp đổ từ bên trong. Để thúc đẩy sự sụp đổ nội bộ của chính quyền Tưởng, Bộ Tư lệnh đã quyết thay đổi chính sách đối với Trung Quốc hiện nay của chúng ta. Trên chiến trường, đế quốc sẽ không còn tiến hành tấn công quy mô lớn vào quân đội quốc dân đảng. Xin chú ý, 8 lộ quân Tân Tứ quân của Đảng Cộng sản không nằm trong giới hạn này. Bọn chúng quá hung hăng, vậy mà lại kiềm chế được 40 vạn quân của chúng ta. Phải tiêu diệt bọn chúng không tiếc thương để thay đổi tình hình. Tất nhiên, đối với tập đoàn Quân Hoa Trung mấy anh mà nói, sự thay đổi chiến lược này của Bộ Tư lệnh sẽ là thay đổi lớn nhất chiến thuật cụ thể của mấy anh. Nhưng để thúc đẩy sự sụp đổ toàn diện của chính quyền Tưởng mới là mục tiêu cơ bản nhất của sự thay đổi chiến lược lần này. Mà Trùng Khánh nằm trong phạm vi phân công của mấy anh. Tướng quân Moriwa, vâng. Tôi rất hài lòng với cuộc ném bom Nam Kinh của anh. Có thể nói về cảm nhận của anh không, thưa Tổng trưởng? Nếu nói về cảm nhận thì đơn giản thôi. Không quân vốn dĩ phải là một quân chủng độc lập. Nó hoàn toàn có khả năng tự mình đạt được mục tiêu tác chiến. Anh nói quá chung chung. Anh có thể giả định mục tiêu hiện tại của anh không phải là Nam Kinh, mà là Trùng Khánh. Anh có thể dùng một mình không quân để đạt được kết quả như vậy, hay là không? Không sao, tôi đến đây chính là để thảo luận mà. Thưa Tổng trưởng, phải có đủ 3 điều kiện thì tôi mới có thể đưa ra câu trả lời chính xác. Anh cứ nói. Thứ nhất, phải tập trung tất cả lực lượng trên không có thể điều động của 6 quân hải quân chúng ta để đảo quyền kiểm soát không phận tuyệt đối khu vực tấn công, bao gồm cả việc ném bom với cường độ cực lớn vào các vị trí chiến lược. Chúng ta ném bom Nam Kinh một lần phải hơn 100 lượt.
Nhưng đối với việc ném bom trùng khánh, cường độ này vẫn còn kém xa, phải tăng lên gấp bội. Vâng, tôi cho là đúng, phải như vậy. Nói tiếp thứ hai, phải thay đổi việc không quân chỉ là lực lượng phụ thuộc của 6 quân, chỉ biết phối hợp với 6 quân tác chiến trên bộ. Ngược lại, lực lượng trên bộ nên phối hợp với không quân. Các sân bay tiền tuyến có thể cho không quân chúng ta cất cánh, hiện cách Trùng Khánh quá xa. Có thể cân nhắc phát động các chiến dịch để đưa sân bay tiền tuyến đến gần Trùng Khánh hơn không? Rất tốt, nói tiếp đi. Thứ ba, phải có sự phối hợp của môi trường chính trị. Ví dụ như có một chính phủ thay thế, có thể sánh ngang với chính quyền tưởng. Hoặc giả dụ như, nếu cuộc ném bom tình cờ, có thể bắt và tiêu diệt tổng tư lệnh hoặc bộ tư lệnh của họ. Tóm lại, phải khiến cho cả Trùng Khánh tràn ngập bầu không khí sợ hãi sụp đổ, khiến cho cơ quan quyền lực của họ tan rã. Nếu đủ 3 điều kiện trên, không quân hoàn toàn có thể, thậm chí là thay đổi tiến trình của toàn bộ cuộc chiến. Hắc Nhân, các vị, bây giờ tôi phải nói rõ với các anh. Trước khi tôi rời Tokyo, hội nghị trước mặt Thiên Hoàng đã thảo luận và đưa ra quyết định về nguyên tắc sẽ thực hiện kế hoạch không kích mang tính chiến lược quốc gia. Đối với chính phủ quốc dân không chịu thỏa hiệp, đã di chuyển đến Trùng Khánh. Vài ngày nữa sau khi kế hoạch này được hoàn thiện, sẽ được giao cho Bộ Tư lệnh để ban hành thành mệnh lệnh. Cho nên tôi hy vọng quý vị đều có thể giống như Morikawa tướng quân, tiếp tục hoàn thành và làm phong phú thêm kế hoạch chiến lược của quốc gia này. Đây là một cuộc ném bom mang tính chính trị toàn diện, chiến lược của đế quốc. Mục đích là để dùng bom ép buộc và dùng bom ép buộc đầu hàng. Nhưng Hyper 12 năm 38, Thiên Hoàng Nhật Bản đã ban hành cho quân đội Nhật Bản đang xâm lược Trung Quốc lệnh số 241, ra lệnh thực hiện tác chiến tấn công bằng đường không đối với chính phủ Trùng Khánh. Cùng ngày, Tổng tham mưu trưởng Bộ Tư lệnh Nhật Bản đã ban hành lệnh tác chiến số 345, tuyên bố phá hủy ý chí chiến đấu của kẻ thù. Là mục đích của tác chiến tấn công bằng đường không, mục tiêu tác chiến là tấn công trung tâm chiến lược và chính trị của kẻ thù, đặc biệt là phải bắt giữ, tiêu diệt cơ quan chính trị tối cao của Tổng tư lệnh tối cao của kẻ thù. Vài ngày sau, lực lượng không quân chủ lực của Nhật Bản ở Trung Quốc sẽ tập trung ở xung quanh Vũ Hán, trong đó căn cứ V kép trở thành căn cứ quan trọng để các đơn vị không quân Nhật Bản ném bom Trùng Khánh. Nhìn, kính lễ. Thôi, thiếu tướng quân Moritoshio đến tiếp quản, chỉ huy căn cứ V kép, mong được giúp đỡ. Căn cứ V kép thuộc về anh rồi Morikawa tướng quân. Tướng quân, anh không thể cứ như thế mà đi được. Anh chưa bàn giao đầy đủ tướng quân. Trước khi 6 quân chúng tôi đến, sở chỉ huy này chính là như vậy. Nhưng mà theo chúng tôi được biết, tập đoàn không quân số 16 quân mấy Anh đã ném bom Trùng Khánh nhiều lần. Có thể giới thiệu tình hình không? Tướng quân Motikawa, lệnh tôi nhận được là nghỉ ngơi tại chỗ, không phải là giải giáp tạm biệt chúc anh may mắn.
Sĩ quan tin có. Gửi điện báo cho Tổng tư lệnh Tập đoàn Quân Hoa Trung. Phi đoàn không quân của chúng tôi đã đến căn cứ V kép. Từ ngày mai, sẽ bắt đầu huấn luyện ném bom tầm xa trong 7 tuần và sẽ tấn công thăm dò Trùng Khánh, nơi đang trong mùa sương mù vào thời điểm thích hợp. Nhanh chóng làm quen với chiến trường, làm quen với đường bay, hoàn thành sứ mệnh dễ dàng mà Bộ Tư lệnh giao phó cho chúng ta. Thiếu tướng Mori Toshio chỉ huy không kích căn cứ V kép. Vâng. Gửi ngay đến Bộ Chỉ huy Phòng không. Mời trưởng quan Chu cũng xem qua. Vâng. Gần đây căn cứ dây kép của Vũ Hán hoạt động rất tích cực. Theo thông tin liên lạc trên không, tất cả các đơn vị không quân của họ ở Trung Quốc đều đã xuất hiện. 6 quân, hải quân không quân đều có. Máy bay chiến đấu lên tới hơn 300 chiếc. Trong đó có 100 chiếc là máy bay ném bom tầm xa. Hơn nữa, họ vừa mới hoàn thành 7 tuần huấn luyện ném bom tầm xa. Mục tiêu của kẻ thù đã rất rõ ràng. Mà mùa sương mù ở Trùng Khánh, chúng ta cũng sắp kết thúc. Mọi người nhắm mắt cũng có thể tưởng tượng được sẽ xảy ra chuyện gì. Tác chiến của Morikawa, chúng ta đã được lĩnh giáo ở Nam Kinh. Ông ta là kẻ cuồng tính lý thuyết đào hết. Chính ông ta đã ra sức chủ trương lấy dân thường thành thị là mục tiêu tấn công. Cho nên việc phòng không cho người dân Trùng Khánh khiến tôi đặc biệt lo lắng. Không còn cách nào, chỉ có thể sơ tán. Hơn nữa phải nhanh lên. Mùa sương mù sắp kết thúc. Tôi đã nhiều lần đề xuất trong cuộc họp, nhưng mà không ai chịu nghe. Trùng Khánh bây giờ đang rất phồn vinh. Xây dựng khu công nghiệp kinh tế dọc theo sông. Đâu đâu cũng cần lao động. Nhiều trường học, viện nghiên cứu, đơn vị văn hóa như vậy. Còn có cả đại sứ quán của hơn 30 quốc gia, ngân hàng, cửa hàng, bệnh viện, nhà cao tầng, câu lạc bộ 3 cơ quan lớn của đảng, chính phủ, quân đội. Đâu đâu cũng là cơ hội, đâu đâu cũng tràn đầy sức sống. Chưa nghe thấy câu nói hùng hồn của thị trưởng Trùng Khánh là muốn biến Trùng Khánh thành đại thành phố, nổi tiếng như Washington, Moscow. Tôi vẫn là câu nói đó. Bộ chỉ huy phòng không của chúng ta phải có quyền tuyệt đối. Nói gì người ta cũng phải nghe. Không nghe thì phải ra lệnh hành chánh. Trước đây còn hy vọng người Nhật có thể giúp đỡ. Nhưng từ khi ung tinh vệ đầu hàng không quân Nhật Bản, đúng là có đến mấy lần, nhưng mà chỉ là thăm dò. Rất nhiều người cho rằng không quân Nhật Bản cũng chỉ có vậy. Lấy đó làm căn cứ cho nên càng không nghe theo. Phải để cấp trên hiểu rõ. Không thể nhìn thấy quan tài rồi mới nhỏ lệ. Đến lúc đó thì đã quá muộn. Kích nổ, vâng. Tướng quân, đây là bom cháy 96 mới nhất của chúng ta. Sử dụng kiếp kích nổ. Bên trong có chứa xe mít và hợp kim magie. Một khi phát nổ có thể đạt đến 3.000 độ C và có thể tiếp tục cháy từ 10 tới 15 phút. Hơn nữa bên trong có chất oxy hóa. Cho dù cách ly với không khí cũng sẽ tiếp tục cháy, rất khó dập tắt. Cậu nói cho tôi nghe, nó có thể đốt thủng mái nhà xi măng hay không? Chúng ta đã làm thử nghiệm. Nó có thể đốt thủng mái nhà xi măng dày 20cm nhân dân tệ không? Tôi nghĩ, đối với những công trình bằng gỗ, hàng loạt ở Trùng Khánh kia, việc đốt cháy liên tục như vậy thời gian đã quá đủ rồi. Thử lại bom napalm của các cậu xem. Vâng, bắt đầu.
Móc tiền ra. Nào mau lên thêm một lần nữa. Nào các anh em làm gì vậy, có lộn không vậy? Nhanh lên. Được rồi, các đại tọa cao, đại tọa tới rồi. Làm gì vậy? Không có gì. Không phải hôm nay có sương mù à, không huấn luyện được. Mấy anh em liền nói ra chơi một chút. Ai thua thì móc tiền ra. Có thể cho tôi tham gia không? Thử một chút xem. Rồi chưa sờ súng. Tôi đây gọi là nhìn một cái là hiểu ngay. Hay lắm, Tiểu Quảng Đông, móc tiền ra, đưa tiền ra đây. Tôi nói cho mấy anh biết chỗ này cung cấp đồ ăn kém quá. Không có thịt ăn thôi, đừng có làm khó cậu ấy. Đây, cầm lấy tiền, tôi mời. Tôi biết rồi, chỗ kia có một quán thịt nướng rất ngon. Anh không mua không được đâu. Mấy cậu qua đó trước đi. Tôi có chuyện muốn nói với Trường Lĩnh. Lát nữa sẽ qua sau các anh em chúng ta đi. Được rồi, đi ăn cơm thôi. Lát nữa gặp lại được đi thôi. Vẫn là cuộc sống bên này trôi qua vui vẻ. Sao vậy, anh ở bên đó không thuận lợi à? Cái bộ tư lệnh phòng không đó chính là một chỗ nuôi người lãnh lương. Những người bị các bộ môn chọn bỏ lại đều đi hết đến chỗ chúng ta rồi. Cậu có biết không? Hôm qua có người được điều đến chỗ chúng ta. Là người như thế nào? Họa sĩ của Viện Tranh Quốc họa. Hỏi anh ta biết gì không? Anh ta nói tôi biết vẽ tranh sơn thủy. Tôi nói tranh sơn thủy thì không cần. Đã là họa sĩ thì chắc chắn sẽ biết viết chữ đúng chứ. Anh viết cho tôi một chút khẩu hiệu, báo cáo phòng không đi. Ví dụ như chỗ này có bom chưa nổ, hầm phòng không rẽ trái, phải các kiểu. Không nói khoác đâu, chữ của anh ta thật sự rất đẹp. Anh nói xem Chu tướng quân cũng vậy. Kéo anh ta tới làm gì? Chu tướng quân đôi khi cũng bất đắc dĩ. Thôi đừng nói cái này nữa. Mùa sương mù này sẽ nhanh qua thôi. Bọn Nhật sẽ lại đến ngay. Lần tấn công này chắc chắn sẽ vượt qua cả Nam Kinh lần trước. Điều khiến tôi lo lắng nhất chính là dân số và kiến trúc của Trùng Khánh còn dày đặc hơn nhiều so với Nam Kinh. Cậu chắc chắn hiểu tôi đang nói gì. Cậu biết tham mưu trưởng tôi đây, lời nói chẳng có trọng lượng gì, nói không ai nghe, nên chỉ có thể qua đây cầu cạnh lão đệ. Anh nói xem. Theo những gì tôi biết về thực lực không quân hiện tại, nếu một lượng lớn máy bay địch kéo đến tập kích, chúng ta chống đỡ một thời gian ngắn thì không thành vấn đề. Nhưng để hoàn toàn ngăn chặn chúng, không cho chúng thả bom là căn bản không thể. Nên tôi xin lão đệ và phi đội máy bay tiêm kích nhất định phải làm được một việc qua đây xem. Nếu bọn chúng kéo đến Trùng Khánh, nhất định phải qua Trường Thọ đến 3 huyện, vượt sông Gia Lăng rồi tiến vào nội thành. Xin cậu nhất định phải chặn chúng. Trên đường bay từ Tướng Quốc Tự và huyện Giang Bắc, đường bay thông đến khu phố Sầm Quốc, phải chặn chúng ở bên ngoài khu phố Sầm Quốc. Nếu không thì hậu quả khó lường. Anh yên tâm đi. Tôi sẽ đem nguyên tắc chặn đánh này nói với tất cả phi công cảm ơn. Cũng chỉ còn cách này. Trong hai cái hại chọn lấy cái nhẹ hơn. Thưa tướng quân, nếu đã là đọc báo xem tin tức, tôi nghĩ không cần thưởng thức nhạc Đức đâu. Các Âu Cung Vân, còn phải xem tin tức là gì nữa? Anh vẫn chưa xem à? Đoàn quân Chi Minh của không quân Đức vừa oanh tạc thành phố Sơn Ca ở phía bắc Tây Ban Nha. Chỉ một lần mà đã làm hơn 2.000 người dân bị thương vong. Người Đức đặt cho hành động lần này một cái tên rất kêu. Oanh tạc không phân biệt mục tiêu. Vẫn là chiêu trò của Đông Hét, chỉ là thay đổi cách nói mà thôi. Dưới ánh mặt trời vốn dĩ chẳng có gì mới mẻ. Chiêu trò này của họ giống y như vụ oanh tạc Nam Kinh.
mà chúng ta đã làm hơn 1 năm trước. Nhưng người Đức lại nổi danh gây chấn động thế giới. Thưa tướng quân châu Âu khác. Ở đó, ngay cả việc đánh rắm tiêu chảy cũng trở thành tin tức. Cứ chờ mà xem các Âu cung. Tôi sẽ khiến Trùng Khánh nổi danh chỉ sau một đêm. Oanh tạc không phân biệt mục tiêu,